Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin hướng dẫn các bạn cách cắt tỉa để chuẩn bị làm hoa Tết theo hoa giấy nha các bạn. Không biết gia đình các bạn đã chuẩn bị chưa? Hôm nay mình xin giới thiệu một ít kinh nghiệm của mình. Mình không phải là nhà vườn nha, mình chỉ trồng ở nhà chơi thôi. Sau đây xin các bạn hãy theo dõi và nghe mình những kinh nghiệm của mình chia sẻ cho các bạn. Cây hoa giấy các bạn còn bông như vậy các bạn để chơi cũng được nữa, tùy loại giống thôi. Như cây này là tại vì bông nó xuống cấp và cây yếu cây nè, lá thì nó bị vàng già lá nên mình cần cắt bỏ tỉa nhánh rồi lặt lá hết nha các bạn, lặt bỏ lá hết, cắt bỏ hết, cắt hết á. Tại vì mình ở đây nước mặn nên lá nó bị cháy mà, cắt bỏ hết, cắt bông để dưỡng sức lại. Sau khi mình chơi á, cây sẽ yếu, mình cần cắt bỏ hết để dưỡng lại cây. Và trước khi cắt này là mình bón phân là 30 10 10 hoặc là 20 20 8 nha các bạn. Thì mấy cây hoa giấy thì nhiều loại, bây giờ rất là nhiều chủng loại, tùy vào cây, tùy vào giống, ta sẽ canh ngày các bạn. Bây giờ thì mình chỉ dưỡng cây, nuôi tàn lại thôi, chứ mình chưa có làm bông Tết. Ví dụ là cây hoa giấy tiết là 45 ngày ra hoa thì mình cứ canh ngày Tết, thục về sau là 45 ngày. Còn bông giấy ta, giấy thường là từ 55 đến 60 ngày, mình canh tới đó thì mình để làm hoa. Tùy theo loại giống hoa thì mình cần cắt nước, nhiều giống hoa mình khỏi cần cắt nước, bỏ phân rồi nó cũng ra hoa nữa các bạn. Tùy theo loại giống hoa giấy đó, mình mới làm hướng dẫn được các bạn. Đây mình nói sơ sơ, và bữa đó mình sẽ chi tiết từng loại hoa giấy các bạn. Đây mình lặt nó hết rồi nè, mình lặt hết, tỉa hết, lặt bỏ lá già. Sau đó mình sẽ phun một cữ thuốc Mencojet nha bạn, để phòng trừ bệnh. Tại vì mùa này là mùa mưa nắng ở miền Nam các bạn, có bị bệnh lắm, thúi rễ. Mình chơi con giấy ghép là bị thúi cũ á, mình phòng ngừa bằng Mencojet, gãi ít nấm Trichoderma vô nha các bạn. Đây, mình cắt bỏ hết, tỉa vô khoảng mình chừa lại khoảng 2-3 mắt lá thôi các bạn. Giờ mình tỉa cho tròn lại. Để bây giờ tháng này đó là mình đang cần nhiều tàn, nhiều nhánh và nhiều lá để dưỡng cây mạnh. Chất dinh dưỡng trong cây cần phải nhiều, để tháng 10 tháng 1 mà đủ có tàn nhánh lá rồi mình mới nuôi trong thân cây đó có nhiều chất dinh dưỡng, gần Tết đó, nó mới trổ hoa nhiều và phun tàn các bạn. Cây hồng giấy không muốn bông nhiều cái gì, còn phải có là tàn nhiều mắt ngủ thì nó mới ra bông chùm nữa. Tùy theo giống thôi. Như giống này là mình khỏi cần cắt nước cho mình tưới rồi. Cây này thì lá nó chưa có già lắm nên mình để nguyên các bạn. Như cây này mình đang còn để chơi, mình chưa có tỉa cành, tùy vào cây thôi mình mới làm thôi. Nhưng mấy cây này là chỉ bấm đọt thôi, để gió nhảy ra nhiều đọt nha. Mỗi đọt là một loại bông, mỗi cơ là một bông, đầu non mình cắt bỏ đó. Mấy cái mắt đó là Tết là bông nhiều nữa các bạn, mình phải có nhiều mắt gì đó mới ra nhiều bông tàn cây được. Như cây này là mình đang nuôi nè, mình đang dưỡng tàn lại, dưỡng tàn xum xê là Tết cái bông. Như là nhiều giống. Ở đây nước mặn rồi các bạn ơi. Còn đối với cẩm thạch đó, các bạn cứ cắt tàn. Giờ này chỉ cắt để dưỡng tàn thôi, nhiều bông. Đặc biệt là cây cẩm thạch là mình không có lặt lá các bạn. Các loại giống kia thì mình lặt lá, giống này thì mình không có lặt lá. Đây, giờ cái giờ này mình chưa có làm nữa,
đó, bông đẹp không các bạn, tươi. Đây, như cái này là mình phải cắt nè, gạt bỏ hết, tỉa. Cây này là cây đỏ ghép pizza, mình mới ghép được khoảng 2 tuần các bạn. Mình cắt theo ý mình thôi, mình muốn cắt cho mình cắt cho nó tròn thôi. Đặc biệt là mình cắt phải từ gốc, từ cái nhánh ghép nó trở ra là mình tốt nhất là mình chừa 3 mắt lá, để trong 3 mắt lá nó sẽ phân nhánh ra, sẽ thành nhiều nhánh nữa. Đặc biệt là các cái đọt là mình phải bấm hết nha, để cho nó đều, bung đều ra. Cây này mình mới ghép là chưa đủ tàn, để Tết là sẽ đủ tàn. Mình sẽ quay cho bạn coi, cắt tròn hết, bỏ hết đọt, bỏ hết. Đừng có quan trọng quá đi phân gì. Tháng này mình chưa có đi nha các bạn, mình cứ đi Atonis nè, sinh trưởng để cho nhiều lá, xịt một cử thôi, 2-3 cử, để Tết 2-3 cử thôi, để dưỡng lá. Mình bón muốn cho lá nhiều, cành nhiều thì các bạn hãy dùng là 30-10-10 dành cho hoa kiển bạn, bởi vì phân thuốc đó nó có bán màu xanh xanh đó, 30-10-10. Tại giờ với bổ sung thêm lân nha các bạn, lân nhiều á thì mới ra nhiều cơ đọt, đâm đọt mạnh rồi mà. Còn kali nào mình làm qua đến gần Tết đó mình sẽ hướng dẫn bón phân kali các bạn, giờ này chưa có bón. Các bông rồi mình cắt bỏ hết để mình về nuôi tàn lại. Đặc biệt là nhánh nó già nó mới ra bông các bạn, nhiều được, chứ nhánh non thì sao mà ra bông được. Bo tròn tròn lại. Cây này mình mới ghép thôi, mình đang dưỡng lại, mình không có đặt lá nha, tại cái này mình đang nuôi tàn. Lá ở đây còn tốt mình đặt chi, khi nào lá già mình mới đặt tỏi chứ, tùy theo cây thôi. Như cây nào yếu rồi mình chơi bông mấy năm rồi mình mới đặt lá các bạn. Cây non thì mình đặt chi, như nhà vườn á, muốn cho ra bông đồng ngọt á thì bây giờ người ta đặt lá hết, chứ người ta nuôi lâu rồi mình mới trồng thì mình đâu có đặt chi, tùy theo cây thôi. Nếu mình cắt bo tròn lại thôi. Kinh nghiệm mình là vậy, tùy theo các bạn đó. Cắt tròn đẹp không à nó ra chùm trắng luôn. Chim mini chắc tỉa một tuần bón phân một lần thôi các bạn. Các bạn muốn hỏi gì thì cứ comment đi, mình hướng dẫn ghi. Mình lên đây mình cũng không có nói nhiều được, các bạn hãy comment đi, comment ở dưới hỏi gì đó thì mình sẽ trả lời, hướng dẫn cho các bạn nha. Cây này mình ghép hôm ra ba đẹp không, để chơi đại đi, giờ này chưa có làm hoa đâu. Mình chủ yếu mình nuôi tàn thôi, dưỡng tàn dưỡng lá rồi, cắt tỉa cây rồi. Bông rồi mình lặt bỏ hết, cắt hết. Bạn đừng ngại cắt bỏ đây, đừng sợ gì đó. Đặc biệt là cẩm thạch này gần Tết đó, bạn chỉ bằng bấm đọt. Cây này thì mình trồng được 2 năm rồi, mình đang dưỡng tàn. Đó, mắt lá gì này nữa là full luôn, ra bông là full luôn. Đó. Các bạn hãy đăng ký kênh mình đi, từ từ mình sẽ chia sẻ các bạn. Đây là mình lặt hết rồi các bạn, chùi lũi luôn, quá trời chùi lũi luôn. Cắt chùi lũi hết, sẽ đâm đọt nè. Đây là cây giấy mình làm trước 10 ngày rồi, bây giờ nó tại vì cây này yếu rồi, bây giờ nó đâm đọt đẹp tươi. Nó bắt mổ bắt gì mình đâm cho nó đều hết. Lá là bung lên. Cây này mình dưỡng từ từ dưỡng để Tết thôi. Chúc các bạn thành công.